22.804 F0 mới trong ngày, 3 tỉnh thành có tích lũy ca mắc cao nhất. Ngày 12 tháng 4, Bộ Y tế cho biết tại 63 tỉnh thành ghi nhận 22.804 F0. Đến nay, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An là 3 tỉnh thành có số ca mắc tích lũy cao nhất nước, trong đó Hà Nội vượt 1,5 triệu F0. Tính từ 16 giờ ngày 11 tháng 4 đến 16 giờ ngày 12 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 22.804 ca nhiễm mới, giảm 377 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, trong đó có 17.375 F0 cộng đồng. Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước về số mắc mới, dù F0 trong ngày đã giảm xuống 1.942 trường hợp, tiếp đó là Phú Thọ, 1.384, Yên Bái, 1.102, Đắk Lắk, 1.092, Nghệ An, 1.046, Bắc Giang, 1.012, Bắc Kạn, 999, Lào Cai, 988, Vĩnh Phúc, 915, Quảng Ninh, 905, Tuyên Quang, 823, Thành phố Hồ Chí Minh, 658, Thái Bình, 643, Thái Nguyên, 593, Hải Dương, 520, Cao Bằng, 489, Quảng Bình, 486, Hưng Yên, 462, Lạng Sơn, 366, Lâm Đồng, 340, Gia Lai, 311, Cà Mau, 296, Hà Tĩnh, 290, Sơn La, 287, Hòa Bình, 278, Lai Châu, 270, Bắc Ninh, 260, Quảng Nam, 253, Quảng Trị, 237, Đà Nẵng, 235, Tây Ninh, 235, Hà Nam, 230, Bình Phước, 215, Hà Giang, 209, Bình Định, 205, Vĩnh Long, 189, Quảng Ngãi, 182, Nam Định, 176, Thanh Hóa, 161, Đắk Nông, 158, Ninh Bình, 157, Điện Biên, 156, Bình Dương, 136, Hải Phòng, 123, Phú Yên, 100, Thừa Thiên Huế, 93, Bà Rịa, Vũng Tàu, 85, Khánh Hòa, 83, Bến Tre, 79, Long An, 57, Sóc Trăng, 52, Trà Vinh, 47, An Giang, 45, Bình Thuận, 42, Bạc Liêu, 41, Kon Tum, 23, Kiên Giang, 16, Cần Thơ, 7, Đồng Tháp, 5, Tiền Giang, 4, Đồng Nai, 4, Ninh Thuận, 4, Hậu Giang, 3. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 34.682 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.272.964 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110-227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 103.882 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.265.217 ca, trong đó có 8.754.290 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.526.215, Thành phố Hồ Chí Minh 603.128, Nghệ An 417.687, Bình Dương 381.852, Bắc Giang 376.596. Về tình hình điều trị, trong ngày có 202.184 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.757.107 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.237 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 920 ca, thở oxy dòng cao HFNC 124 ca, thở máy không xâm lấn 33 ca, thở máy xâm lấn 157 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 4 ghi nhận 28 ca tử vong tại Quảng Nam 3, Bắc Kạn 2, Gia Lai 2 ca trong 2 ngày, Hà Nội 2, Hải Dương 2, Hậu Giang 2, Kiên Giang 2, Phú Thọ 2, Bến Tre 1, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Hà Nam 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Phú Yên 1, Quảng Bình 1, Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 25 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.858 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do COVID-19 tại nước ta xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 11 tháng 4 có 32.473 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 208.596.156 liều.